Hello, xin chào mọi người đến với video mới của mình trong hành trình leo top 1 Victor nhé. Và sau gần 1 tháng leo top, mình đã đạt được top 1 Victor một cách khá dễ dàng. Nên hôm nay mình quay trở lại đăng clip nhé. Và lần này mình sẽ bắt cuộc top 1 vào kênh thế giới xem phản ứng của Tem như thế nào. Như hiện tại mọi người có thể thấy Tem mình hoàn toàn bình tham gia trên kênh thế giới nhé. Mà có không? Tem có thể tưởng em dùng. Vào ngay trận đầu thì mình sẽ đi kèo với Alan. Kèo Alan gặp Victor cũng khá đơn giản do Victor có chiêu hài có thể né anti của Alan nên mình không phải lo. Đầu game mọi người cứ dìa Alan xong đợi đón nửa cây thì lao vô kiểu gì cũng có mạng. Ây ra nó kéo cả rừng theo cùng luôn. Nhưng không sao, mình đã chạy về trụ kịp và a ngay luôn thằng rừng tem bạn. Ra lại thì mình có linh cảm Alan đang ăn con rơi nên lao lên chết, mà ai ngờ nó ăn thật. Ông Alan này khá ấu và hổ báo, cứ gặp mình là lao vô chém, nhưng mình cơ động hơn và cho Alan ăn hành tiếp. Sau khi phụ rừng ăn tà thần thì mình cùng với rừng tem mình chạy xuống canh tem bạn. Pha này mình tính hất mít tem bạn nhưng lại không đủ tầm, tuy nhiên Triệu Vân lao vào thì mình cũng có đả lao vô theo và ăn được một mạng. Tính lui về rồi mà tự nhiên biết tem bạn đòi bắt mình nên đã phải trả giá cho sai lầm đó. Quay lại đường trên cùng Alan thì lúc này mình quá xanh rồi nên gặp Alan đánh như bố đánh con. Xong mình cũng hút luôn cái trụ đường trên của tem bạn. Pha này tem mình set up combat khá đẹp khi cầu ăn TSP tem bạn, nhưng do Triệu Vân biến về rồi nên mình không dám đánh. Nhưng sau đó tem bạn chủ quan không về hết nên bị mình cho lên bảng cả hai người. Vì vậy ông Mít vẫn bị tem bạn cho lên bảng điểm số. Ông này chơi ẩu lắm. Tem bạn nằm ba người rồi thì mình và Tem cũng tranh thủ lấy trụ mít tem bạn luôn. Lát sau Tem mình lại giao tranh với tem bạn, nhưng lần này mít tem mình ăn ngay cái lao của Philim nên nằm lại và kéo theo heo xuống tem mình luôn. Thấy Triệu Vân đang chuẩn bị bọc đầu nên mình sẽ ra câu kéo cho Triệu Vân chạy qua đánh. Pha này hơi đen, mình hất ngay nhịp hất của ông Mega nên bị một nhịp sau. Alan hồi kịp anti cố bắt Triệu Vân tem mình nhưng thất bại vì có bình ke cho Triệu Vân. Ăn xong tà thần thì ra ép tem bạn giao tranh để end win và mình ăn được mạng của Omega. Tuy vận tem bạn chất tướng ít khi cấu rỉa khá khó chịu nên tem lình của Elsu và SP đã hết máu. Còn ông Mít thì không để ý tem mà vẫn cố ép nên bị móc nằm lại luôn. Tính lao ra bắt Zilin mà mình ấn nhầm chiêu hai nỡ báo Elsu nằm luôn. Tem bạn hơn người nên ăn tà thần mình chỉ tính kê thôi, ai ngờ ít khi tem bạn đi ẩu nên mình bắt luôn. Ông Mega cố gắng cứu nhưng bất thành rồi cũng bị mình cho lên bảng chung với ít khi. Đến đây mình tưởng win giao tranh rồi, ai ngờ Elsu với mít tem mình bị ba người tem bạn bắt lại. Xong Silim được Phờ Di sát bắn nát cả tem mình luôn.
Ăn luôn hả? Và tên mình đã bị lời kiểu khá đáng tiếc. Ok. Một tấn không càng lên quá. Ôi con sẹo. Chị em bỏ qua ván đó thì mình quay lại đi đợt nhé. Lần này mình sẽ tắt tiếng game do có người bờ bích ồn quá nên các bạn thông cảm cho mình nha. Coi như trận này mình đánh bù cho trận trước, chúc các bạn xem clip vui vẻ.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Yeah. I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. Cause how you do anything is everything you start. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way. Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something. I can feel my stomach rumbling, I'm hungry. Big things coming, I ain't bluffing, yeah. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. I've had enough. I'm making my own luck. Adrenaline, my drug. I'm sick of feeling stuck. I got this, I got this. Will not quit to the top, I promise. Cause I've had enough. I've had enough.
You better watch out. I'm on the climb to the crown in my prime right now. Hear me loud, I've been spitting for a while now. All by myself, independent DIY now. Don't need no help, I've been beating out labels and money and budgets. It's funny, I do all the work, yeah, keep it 100. I fight for my dreams, I would die for these things. I believe in myself, I refuse to be weak. I like to build things, empires out of buildings. I wanna leave a legacy of helping others finally feel things, of motivating and killing depression, exhaustion. We need some healing. I work through the pain, I like seeing gains. I keep my head down, buried, walk through the flames. Yeah, I do this every day, even when I feel drained. A true man pushes through, you don't hear complaints. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. I've had enough.